trở lại với Lisa Channel và hôm nay chị lại có một quyển sách mới nè, với một ngôi nhà màu hồng tím rất là dễ thương nè. Có một cô búp bê, một tủ quần áo, một căn phòng bếp với đầy đủ các món ăn ngon luôn nè, và một vài đồ dùng nhà bếp, và một căn phòng tắm rất là đầy đủ đồ dùng luôn nè. Và bây giờ chị sẽ bắt đầu chơi nha. Các em thấy quyển sách này như thế nào nè? Hãy bình luận ngay bên dưới video cho chị biết với nha. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau làm quyển sách này nhé. Đầu tiên chúng ta sẽ in ra trước nè. Sau đó chúng ta sẽ dùng kéo và cắt. Chúng ta sẽ có được giống như của chị. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu ráp cho từng căn phòng nhé. Và các em hãy chuẩn bị sẵn băng keo trong và hồ dán và băng keo hai mặt để chúng ta có thể làm thật là nhanh nha.
và hoàn thành quyển sách để chúng ta có thể chơi nè. Tiếp theo chúng ta sẽ qua một căn phòng khác với một cái tủ quần áo rất là to và những bộ quần áo cũng rất là dễ thương nha. Bây giờ thì chị sẽ qua căn phòng bếp với những cái tủ lạnh nè, những cái bếp nè và những đồ ăn và những cánh cửa tủ cũng rất là dễ thương. Bây giờ chị đang ráp vào nè. Các em sẽ sử dụng băng keo trong để gắn những cái cửa tủ này nhé. Cuối cùng chính là căn phòng tắm với một cái bồn tắm rất là to cũng như là các loại dầu gội, dầu xả, sữa tắm nè. Bây giờ thì chị sẽ kiểm tra lại nhé. Vậy là chúng ta đã ráp xong những cái căn phòng rồi. Tiếp theo chúng ta sẽ lựa những cái phòng mà chúng ta muốn ở cạnh nhau. Sau đó sẽ sử dụng băng keo trong để dán lại nè.
giờ thì chị sẽ sử dụng hồ khô hoặc là hồ nước. Nếu các em có loại hồ nào thì chúng ta sẽ dán loại hồ đó nha. Hoặc là băng keo hai mặt cũng được luôn nè. Vậy là chị đã hoàn thành xong quyển sách rồi, bây giờ tới lượt các em hãy thể hiện thôi nào. Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo, và các em ơi hãy cho chị biết chúng ta nên làm quyển sách gì ở video tiếp theo nha. Nếu các bạn yêu thích kênh thì hãy nhanh tay đăng ký, like và share để ủng hộ kênh.